Rồi vô nè. Rồi, đợi xíu đi. Mẹ đồng chí đợi xíu rồi nó đánh con thống tới rước nè. Mẹ đánh xe tổng thống tới rước president nè. Ok. Vô chắc thử coi. Vô chắc lên trong game à. Lên gì lên gì? Lên trên trên ấy á. YouTube á hả? Ừ trên YouTube á. Để trên Ok. group nhóm mà kìa. Mày đâu Đây mày thấy đâu? này, thấy Mày đâu thấy mày rồi đâu? nè. Ok ok. Ngon ngon Đang rước ngon. mà đang xuống rước mà. Đâu mày đang đâu? Tao thấy. Ủa sao tao không thấy mày mày? Trên bản đồ á, Tao đang dòm trên bản đồ nè. tao thấy mày ngay nhà nè. À đủ má. Kìa, đồ của tao là cái chấm đó kìa. Thì lên trên lên kéo lên trên đi, cái khu núi cái núi không á. Kìa thấy không? Đó mày đi qua mất tiêu rồi. Xuống kéo xuống góc 7 giờ tối. 7 giờ tối mà ba. 7 giờ tối. Nãy hả? Không phải, lên tí nữa. Lên đi, lên lại hướng 1 giờ đi. Hướng 1 giờ. Hướng 1 giờ, hướng một Kìa tao giờ. kìa mày không thấy tao hả? Đấy hả? À, Đủ má bị đuôi. đây nè, thấy dấu ít không? Thấy nè. Ừ thằng ông nội. Đủ má mày. Lại tao Em mà rước tính mày là nè. like á, nó không có độ trễ luôn ba. Rồi hả? Ừ, Tao chọn low latency á. tao vừa mới nói câu này xong cái là tao nghe liền câu này trên cái stream này luôn. Má ác vậy. Ê. Đỉ mẹ đó. Ừ, tao đang thấy mày chạy xe này. Rồi đợi tao xíu. Tao tới rước mày liền. Nằm tắm rửa cái ráo nước đi. Đợi tao. Ê du. Má mày. Đâu. Chạy với mày đụng tao không vậy? Cái này đường tao mở mà. Kìa thấy rồi nè. Đâu mày đâu? Đủ má đéo bắn nha. Mày đâu? Đủ má xuống à. Mày đâu? Xuống xe anh em mình giao lưu xíu ơi. Nè đi chiếc này đi. Lấy chiếc này chạy đi. Để mừng bạn vừa gặp mình thì mình sẽ tặng bạn con dao. Con cặc đủ má. Con cặc. Xin phép được tặng bạn con dao. Đủ mẹ mày. Ê đi mẹ mày. Đi mẹ mày. Đi mẹ mày. Đĩ mẹ đó. Lụm tiền mày rớt kìa lụm. Lụm. Khoan đợi xíu. Để chỉnh thử cái này coi. Ủa mày đâu rồi? Đủ má. Đang ngay chỗ hồi nãy á. Ủa sao tao đứng xa mày quá ta? Thì mày mới sống lại nên bị vậy á. Lùng má. Thôi đợi xíu đi, lấy xe lên trước nè. Ok. Lấy chiếc tao á. Rồi đầu quá tao thấy mày có hai đồ chơi rồi, để mẹ hoài. Đủ má. Để mẹ một phát chết luôn. Rồi đội má đeo đủ má què nha, con cặc. Má chơi cái này ổn quá mày ơi. Thôi anh em mình đi ấy đi. Đây. Anh em mình xuống nơi sản xuất công ty anh em mình kinh doanh xíu đi. Đủ ở đâu rồi xe? Mày đâu rồi? Mày đâu tới rồi? Đang chạy xuống nè. Mày chạy tao chạy. Xe tao chạy cho. Mà xe tao đâu ta? Lấy xe tao đi. Thôi mà xe tao mày bắn bể mẹ hết rồi. Má lấy về bán với chai vừa rồi. Đặt đợi xíu lấy chiếc khác. Đọc coi có lồn nào vô comment không? Đéo có lồn nào luôn. Sao mày quá ta? Đợi xíu tao lấy. Thì mày mới sống lại nên bị vậy. Em đi nè.
Lùng má. Thôi đợi xíu. Đâu đâu đâu. Alo, mày nghe tao nói không? Nghe nè. Mới đợi xíu, đợi xíu. Mới Thích chiếc Washington hay là chiếc Patriot hay là gì đây? đủ mấy chiếc gì cũng được. Thì chiếc này đi, chiếc này vui nè. Ok, Mới tao lấy được xe rồi, đợi xíu tao lấy xe cái đem mình đi nè. tập stream. Xe này đi mới đông. Đâu đâu đâu. Mới tập stream. Rồi em ơi. Ê, trên cái stream bị đứng hình rồi mày ơi. Đợi xíu, đợi xíu. Được chưa, được chưa? Thấy chưa? Thấy rồi nè, thấy rồi nè. Chạy đi ông nội, đủ mẹ. Đây lên xe đây, có xe đây nè, có xe đây nè, đi chiếc màu đen nè. Chiếc của tao làm sao để cất cho ta? Cái quan đại đó hỏi gì kho à? Chắc không. Đây đây. Ê, Ừ. khoan khoan khoan. Sao? Đủ má thằng chiếc luôn đi. Mà để khoan, để coi cái nhiệm vụ của thằng lồn kia coi. Thôi anh em mình đi buôn bán vui hơn ba. Làm cái nhiệm vụ chán lắm. Vô thử nhiệm vụ chơi nước em ba. Tại vì đâu mình gì mời đi. Vậy là tao mời mày hả hay sao? Ờ. Ok mày vô cho đi. Giết mẹ đó. Thằng lồn. Đủ má đi bộ nữa, bắt đi bộ nữa thằng lồn. Để tao giúp. Ở đủ má. Tao bị tông rồi mày ơi, để tao giúp mày một đoạn. Đoạn gì ông nội? Hả? Đoạn gì? Đĩ mẹ. Súng của tao mạnh lắm á, một viên là bị đứt đây. Đĩ mẹ. Chết mẹ, bô líp dí mày ơi. Đủ Nãy má. mình đủ đứng xả súng bị bô líp dí. Lên xe là. Tao bắn mày cái mày mày rước tao cái tao được 2 sao con đĩ. Ủa sao tao vô không được? Ép. Rồi đủ, mày phải trong tổ chức của tao thôi, đi xe mày đi. Má bị công an dí mà vậy chết rồi. Đây mời lên nhanh em ơi, nó dí tới đích rồi kìa. Má lên xe cái được 1 sao luôn á, đỉnh ha. Để chết mẹ tao bị lắc. Giờ đi tới cái màu tím mày mới nốt lên đúng không? Để chứ mày mày cứ chạy đi, cứ chạy vòng vòng đi để tao coi. Coi nhiệm vụ nào, như nhiệm vụ này phải không ta? Hay nhiệm vụ của Ron. Gì vậy mày? Hả? Gì bị gì vậy? Tao mới tông chết thằng kia. Cái lục mã. Má làm sao để chọn ta? Em mẹ xe mảnh hư mẹ. Móp mẹ cái đầu á. Đủ má nhầm mã chết vô. Cái lồng mẹ. Xe mượn mà chạy như đủ má. Đủ má. Đủ. Rồi bây giờ giống cái xe chưa? Đĩ mẹ, sao con này khó chạy quá. Đây xuống đây chạy cho. Đủ quá. Đây coi. Đây. Đủ quá để thầy chạy. Ủa giờ chỉnh sao ta? À tao chỉnh rồi nè. Đợi xíu.
U là gì đây? Cầm súng bắn vào đầu tài xế được không ta? Đủ má tới nữa à. Ê bắn được hả? Đủ má ngon Hả? hả? Nếu được, nếu được. Vậy thì đủ má khôn quá rồi. Cắt gì đấy đủ quá. Giật mình. Pháo sáng, pháo sáng, pháo sáng. Rồi rồi, đủ má, đi ngu rồi, đi ngu rồi. Khoan khoan được chưa bắn? Bắn bắn được quá. Đủ mắt. Go go go. Đồ má. Đâu, đâu, Go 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 go. đâu, đâu, Go go go. đâu. Để men chèo là tao lo, tao cứ chạy đây. Nãy là nhiệm vụ đây hả? Đúng rồi. Là tao mời mày vô đúng không? Tao đang vô luôn rồi. Ok ok. Đủ má là giờ nhiệm vụ làm gì ta? Mời đi, mà má hình như vô lộn phòng mời nữa cơ nghĩa. Entrepreneur, singer, therapist, artist, disc jockey, philosopher, lover, corporate spokesman, martyr for justice and truth that lives in every man and woman's heart. I was unfairly imprisoned for entirely unproven allegations. In short, I understand life and life. Do you understand me? I have been chosen to help guide you down these crazy rapids. After my show was taking off, Ok, nhận lời mời nè, vô nè, vô nè. I am making money by talking about money and making love by Rồi, đang talking vô á. about politics and also because I am the new Rồi, chưa, tao chưa vô no xong được. longer do I talk Từ about từ. grabbing the girl by the hunches, riding her like a pampas bull and sating your Đó, every vô rồi đó, man's chơi. desire. No, no, no. Those days, they are gone. The medallion, she is off. The children, they have a Rồi, ra mom đi đó. to look up to. And I am not making Outfit nào trông đẹp trai coi. remarks by letting my passionate gaze linger on Joe's remarkable form. Not for a second. Oh, shut up. Ok. You see, I take the classes, the awareness classes, the 21st Rồi century đi, tung quay classes. kìa. Now I know I live a long time in ignorance. Tao mày vô làm gì? Biết nữa, để con phân công làm cặt. Đủ má vô cho làm lao công mới thấy mẹ luôn. Không, khúc này như tao làm rồi, đi cướp cái gì á. Raise your right hand. I do solemnly swear that I will support and Câu defend phiên thoại the đồ ứng không? Constitution of the United States as interpreted by my immediate superiors in the nhậm chức nè. IAA. That my duties may include Anh interrogation, em giờ vô làm phone tapping, FBI à? suppressing reports, inventing reports, paying Coi bribes, có taking khứa nào bribes. vô comment tao mày không? Xíu đi. Go. Đủ má tính ra cái mic này nghe nó rõ mày. Cái mic trong phòng này nè. Nghe rõ với luôn. Lâu nghe tao nói không? Nghe. Rồi, anh em mình đầu cái tao lái ra. To the IAA agent. Ok. Earpiece working? Good. Because Hey, your first Mike. assignment begins immediately. Vô. I've sent you some coordinates. Get moving and I'll brief you. Em mình thấy cái xe đằng trước nó bị gì không? Không. À có. Ủa? Tự nhiên mất tiêu mày. Okay, let's start with the publicly available facts. The global price of oil per barrel is through the roof. Gas prices at the pump are off the Đợi charts. xíu tao mua nước tao uống cái.
Bro. Đợi xíu. Pepsi không calo vậy đi. Channel này tình nét nhiều trời. Nghe. Nó cũng rẻ. Cũng là rẻ chứ. Má có nên bật nhạc không ta? Nhạc nó mất mẹ kênh YouTube luôn. Nhạc của mày á. Nhạc của anh bung lo-fi bữa. Bắt nhạc đủ má đánh thiệt á. Cái đó nó có bản quyền hết rồi. Cho nên tới lắm. Rồi vô nè. Ghê không? Đủ má ghê không? Mày. Má chưa dừng xe nữa chạy vô rồi. Giờ làm gì mày? Bước vô vòng đi. À chờ phải không? Tụi anh em tông cửa vô kìa. Đụng ghê à? Ừ. Vô đủ má chắc lấy ổ cầu dừa của ông Long á. Đâu phải vô thêm Long đâu. Vô chắc đủ má. Rồi. Đủ má anh em mình vô hack máy à. Mày tìm cái máy đi. Kiếm máy link phim của ông Long coi. Tụi phải không ngồi kêu ly cà phê lên ngắm đi mày. Đủ má vậy. Có view kìa. Cho tiện. Tao nhớ cái nhiệm vụ này tao làm nó cái máy ở trên lầu. Máy trên lầu hả? Ừ. Má Đúng rồi. Đủ má. Đang hát nha, đứng canh nha. Canh hả? Có lộn nào vô ra bắn nó phải không? Rồi. Mấy lộn này sao? Rồi tao đang dò mật khẩu nè. Ok. Để xíu nha. Đủ má lên chơi chung cho vui. Đây đang hát nè. Chết mẹ có 35 giây để hát à. Không mà cái này tao control được. Đủ má mấy cái này lo gì ha. Đủ má sao vô làm nhiệm vụ cầm điện thoại chụp hình lại đéo được ta. Hát xong rồi nè. Làm gì tiếp? Chết mẹ từ từ. Đá FIFA Rồi đi. Rời khỏi đây. Hát được 2 location mà không biết đến chỗ đó để làm gì. Nó sẽ có 2 cái vị trí để anh em mình đi, về khả năng cao là phải chia team nữa ta. Không biết nữa mà thôi cứ đi chung giải quyết từng chỗ. Đủ nó sao đéo ra được. Ủa? Wait for reach the exit. Được chưa? Rồi đây nè. Ra nè, tao ra nè. Đây lên xe. 2 điểm hả? Nó mất mẻ xe rồi. Đủ má xe này mà nè. Đi rồi. Vậy tao mày chia ra hay sao? Không có đi. Ok. Dịp tới A trước. Ok. Ủa pause mày dừng lại hả? Tới A trước. Ủa đủ má làm nhiệm vụ bắn cái lộn này được không ta? Bắn đụng má coi chừng bullet mà cũng đéo biết nữa. Mà đừng manh động qua đi. Đủ má. Chạy đi Tao tao nè. Gì? Chạy đi, đủ má gì vậy? Chạy đi để tao livestream mày. Rồi, kịch luôn. Đủ má có filter luôn nè. Chạy đi để chụp cho. Đủ má quá đẹp trai luôn. Rồi đủ má chuẩn bị rút súng sẵn nha. Để nó tắt điện thoại cái. Súng sẵn nha. Mẹ đi lộn đường rồi. Ủa rút súng sẵn hả? Rút súng sẵn đi, chuẩn bị đủ má. Tao nhớ cái chỗ này là combat mạnh lắm á.
chuẩn bị nè. Xíu lên lầu. Ủa đéo phải. Ở trên á, vậy là nó ở trên mày ơi. Đủ mấy cái định vị vải đá gì chứ. Ngu như con Google vậy. Thiệt. Đủ má làm game đúng thật luôn. Xíu mà có chạy ra á, xíu có chạy ra á, mà một thằng bắn một thằng chạy á, để tao chạy cho, tại cái tay cầm á khó bắn lắm. Ok. Ok. Chết mẹ quên mua đạn rồi. Đủ má, tao thải đạn cho mày được không ta? Không, má còn có mấy cây súng lục à. Đéo phải búp gì. Cất súng đi từ từ. Cất súng chưa? Ok. Có rồi. Hello em. Đi, không phải rồi bắn nha. Má tao tưởng đâu là mình lén lên trên kia được mà ai ngờ mình vừa vô cái nó bắt mình luôn. Mày ưu tiên tao lụm đạn nha. Lụm đi. Lên luôn phải không? Alo. Nó có 4 cái phim que lận mà tao đéo biết là mà giờ phải tìm. Ủa? Tìm ấy. Tìm cái HH que gì đó kêu kìa. Tao lo mấy cái này cho. Tìm ấy. Không cho bác để tao. Cũng mất cẩn thận nha, điểm em mỗi thằng có một mạng thôi đó. Ok. Đủ má như đời thực kìa. Hardware hả? Nếu biết tìm đâu. Đủ má. Vậy. Súng thay đạn, điểm cây phải luôn. Cho. Rồi ổn rồi. Đủ má để kiếm tiếp á. Tìm đây. Site for hardware. FIP. Khoan đợi xíu, đủ má chơi với mấy lộn má cái xíu đây. Được chưa? Đây đang đủ, nó đang trong tầm kiểm soát nha. Ok. Tìm đây. Có the hardware hả? Step the FIP site. HW là gì ta? Mấy cái đồ cứng á. Nhẹ như tìm đâu? Kiếm mấy cái phần cứng á, nè. Hardware là mấy cái đồ cứng á. Coi. Thiết bị hardware một là thiết bị cái máy móc đồ đó. 4 cái luôn hả mày? 4 cái, chỗ này 2 cái, chỗ kia 2 cái. Vậy là tụi mình đủ quá, tụi mình kiếm được một cái là tụi mình biết nó là cái gì luôn á. Nó trong cái chia ra làm dễ hơn. Cái vấn đề là nó con cặc gì ta? Có khi nào phải lên trên lầu trên không mày? Ê, hình như trong đây nè. Đúng không? Một cái này nè, tới được một cái nằm trong cái vali. Cái đó là cái y chang trong vali hả? Còn một cái nữa đâu ta? Được không? Đang tìm cái thứ hai nè. Gì vậy? Đâu? Khoan. Mày cửa này bắn đâu? Một thằng bên phải. Mày đủ má.
Bắn homie tao. Hết trong phòng này đéo vô được. Ta vô đây thôi. Má kêu mấy bảo vệ tắt chuông ơi, đủ quá, ồn quá. Rồi tìm ra cái thứ hai này nha, đi qua địa điểm B nè. Are you done? Ok. I hope so. Ra thang máy. Really caused enough drama for one mission. Mới chuẩn bị sẵn nha, Now watch your back. Mới xuống tầng là công an nhiều lắm á, mấy police nhiều lắm á. Vậy là mày vậy là mày bắn tao chạy nha. Ok. Rồi chạy ra lấy xe, tao cover cho mày ra lấy xe. Ok. Nó đông lắm. Ủa mới từ từ. Ủa đủ má gì vậy? Sống lại nữa chứ. Ê. Chết mẹ nó sắp chết rồi nghe. Rồi, ăn cướp rồi. Rồi. Mày đâu? Ăn cướp rồi. Tao hồi sinh rồi nè. Mày lụm hai cái đó tao làm rớt rồi đó. Tao mới chết luôn, đủ má. Ok. Ủa outline là sao hả? Tao phải chạy vô đó tao lấy lại. Đúng á. Bắn đau quá. Ê đủ má, hình như là còn có mình mày à. What the fuck? Nó đang xin nắp hồi máu nè. Đủ má. Đéo cho tao hồi sinh luôn mày. Nó phải đá gì? Rồi heo. Tao chân lại cái đám này. Kêu đủ mới gửi. Phải chạy liều rồi, phải chơi liều rồi. Em phải chơi liều rồi. Mày đang trên á. Ồ, chết luôn. Game khó quá, mấy chỗ này bắn ác quá. Lồ mẹ. Mấy chỗ này. Tao làm nhiệm vụ khác mày. Làm Nhiệm vụ nhiệm vụ đỉ này đủ nó làm khó lắm. Lồ bá. Thì cứ làm nhiệm vụ cướp xe không? Ừ được. Nhiều cướp xe là làm với là ma phải không? Ừ. Vụ chó đẻ này cũng làm khó quá. Ủa mày đâu rồi? Ủa sao tao đụng, tao tự nhiên tao bị vô, tao bị restart lại ta. Đợi xíu coi. Đây để mời lại cho chắc ăn. Rồi nè, mời lại đó. Má mà quan trọng là giờ chưa vô được để mời nè. Ủa anh trai mượn chiếc xe anh trai. No way. Rồi hoàng sao vô tứ kết rồi. Ủa mà cho ác vậy. Bởi vậy ổng đi giải nào là ổng vô sâu vậy đó thì. Phạm Phương Nam chồng chị Hạnh Chi cũng đang quýnh nè. Mời. Why would you even try to take the Western Highway at this time of day? Đây mời à. I bet you relate Ủa because mà you're nè. spending time with that stupid Ok thấy rồi wife. nè. Má em gậy đang nghe điện thoại mày ơi. I hope you Đi đâu có đi làm nhiệm vụ làm ai. Nhiệm vụ chó đẻ này chắc phải 4 thằng mới làm được. Nhiệm vụ nào? Nhiệm vụ nãy hả? Vụ gì rồi? Khó vậy đấy. Lâm Davis. Ok. Rồi mày đang đâu hả? Đủ má tao lại sẽ ban về nhà cũ rồi. Vậy tao phải mời mày lại hả? Mày vô mày tới nhiệm vụ đi rồi mày mời tao. Ok. Tới nhiệm vụ làm ai? Vậy tiện á. Ủa? Đủ sửa xe tao nè. Má nãy anh em mình chạy chiếc xe đủ nhìn thấy góp. Sửa lại rồi nè.
má chỗ bán cần. Có nhiều lắm. Hey, what's happening with it, pimp? You know who it is. It's your boy LD. Hey, I know we ain't chopped it up in a minute, but I got a homie that needs something. And y'all just might make a perfect partnership. Let me read this thing. Looking for a professional operative to co-manage... Lộn này, nó đéo có nhiệm vụ rồi. Thì coi nhiệm vụ khác đi. Coi cái nào khác nữa. Ủa? À còn một cái nữa nè. Lồng llama nó có 2 chỗ luôn. Hey, you there? Hey, man, y'all ain't the first person I... Đợi xíu tôi đi mua súng đấy. Hey, you there? Hey, man, y'all ain't the first person I come to, or the second, or the sixth. Súng But mua opportunity's đạn. knocking right now, and opportunity's next. Visit Llama so we can lay out his plan. Vô nhà của nó hả? Ủa đủ mới làm lộn. À phải vô nhà nó đây nữa nè. Má lộn này nhiều nhà thiệt luôn á. Tao chạy chắc phải 3 chỗ rồi kiếm mới được nó. Nhiều nhà quá khổ anh em. Hỏi nó coi mày chốt ở căn nào để anh em tao còn biết. Ừ. Không tao bắn chết mẹ. Ừ. Đủ mới tới tiệm súng của người ta tao đẩy thùng rác trước cửa luôn đi. Rồi nè gặp cửa nè. Ok, đợi xíu vô mua đạn ấy. Súng ống cái. No offense, man. I ain't talking about you. I ain't talking about you. That's a fucked up metaphor, man. Come on in here, man. The point is, man, your boy LD is about to become King LD. Yeah. Old school OG, new wave, big dog, sneaky motherfucking king of the castle OG. That's who you looking at. And you one of the knights of my round table. Má, mỗi lần tao đi mua súng là tao mua full giáp không? This here, Giờ coi mấy giờ rồi ta? 6 giờ rồi hả phải không? Để coi có ai. Sờ chim được. Alo mà chào anh em. Ai Thằng Ngào. What the fuck trời chim me. Tờ chim mơ. Hello các em. Chào các em nhá. Howie hả? Đúng rồi. Chào các em nhá. Mẹ. Vô đủ má chắc mẹ. Vô đủ má chắc. big dog, sneaky motherfucking king. Ai? Sờ chim được. Alo mà chào anh em. Ai Thằng Ngào. What the fuck trời chim me. Vô sầm lộn thiệt đủ má. Đủ mới về coi rồi đi chắc chết luôn quá. Ok, đủ má tao full đồ chơi rồi nha. Mới tập Steam mà giỏi và lờ. Bắt chước anh JV. Mày dám khè anh tao. Giỏi và lờ. Má sao lắc như ta. Giỏi. Mày đang đâu? À, đang nhà là thằng đang ngay cái hút của thằng Llama á. Ok, để chào lần nè. Đợi xíu. Đủ má sao lắc chứ ta. Với cái caption thôi mà nó lâu chứ. Mới tập. 3 should do. Okay. So go and hook that shit up. I'm gonna be right back. And don't you go changing on me. Don't you do that shit. Ok. Rồi Llama mới dặn tao cặt gì á, tao đéo nhớ. Giờ tao mời mày vô nè. Ok, mày. Difficulty normal nè, easy. À nó có đồ chơi nữa, hình như hồi nãy tao set độ khó là super hard hay gì á mày ơi, hèn chi tao mày bị bắn lòi lồn mà vậy. Hiểu rồi. Đủ tao đang bốc đầu ở trên núi nè. Budget super. Ê mày ơi, vô trong game mày, vô trong đây mày mua súng cũng được nè. Vô trong cái phần này mày mua được luôn. Rồi. Ok, thấy là mày nè. Ok.
From last job, current session. Client. Được chưa? Được chưa? Vô. Không? Đang vô không? Vô. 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 Ôi đủ má. Play. Tối đa bao nhiêu người ta? Nó kêu đủ má cần phải nhiều người hơn nữa kìa. Đồ ăn cức rồi. Players 4 người. Game này phải 4 người chơi mà nhìn kìa. Giờ sao giờ? Đủ má out ra kiếm nhiệm vụ khác chứ sao. Đi. Lộn má lộn thiệt á. Mày đang đâu à? Mày đang trên núi nè. Community outreach nè, 4. Đứng đó để tao kiếm nhiệm vụ mới chơi. Ok. Còn mấy chơi lại nhiệm vụ nãy mà chỉnh lại độ khó đi. Thôi kiếm nhiệm vụ khác, mấy nhiệm vụ nó mất mút rồi nè. Ok. Để coi thử It's coi. got your name all over it. You're the first person I called. Con đang bị phượt à? Can't wait to see the Ê, còn mấy tao mày đi đánh gôn đi. Đâu má. Định tháng nữa. Thôi má làm nhiệm vụ giống vui bắn đấu súng rồi. Gì vậy? Này chơi được không ta? Nhiệm vụ này đủ mất canh tù hay gì vậy? Không biết tối nay anh Tùng đăng gì không ta? Không biết luôn. Má tự nhiên cái kênh fan của Tony Cruz á đăng gì Madrid win Man City. Đi. Má lo nói chuyện với cái tao lủi mẹ với đít xe người ta luôn đâu. Ủa có con lồn nào nữa đây? Ủa last play đéo. Sao mấy nhiệm vụ này sắp lộn vậy đó? Để kiếm nhiệm vụ khác nữa coi. Ủa má đang đi phượt đâu rồi? Đang đủ đi tham quan à. Má để đi kìa. Rồi nhiệm vụ thi nè hả? Tony Brins. Đang trên cao tốc vỉa đầu với chiếc xe tải. Đủ quá trời chặn đầu xe. Rồi đủ má. Té xe rất này rồi. Jerabike nó nhắn tao nè. Còn mấy anh em mình đi siêu thị điện máy đi. Ở đâu? Kiếm coi có cái siêu thị điện máy nào vô đủ quá. Chết mẹ mua clip với tao rồi. Đây. This isn't happening. That ain't good. You fucking kidding me with that shit. Fuck yeah. That's right. Hai người, ok. Ủa? Social. Phải chơi đồng vui. 4 thằng chơi chia kế hoạch. Chơi bao ác.
Nó đang trốn chèo. Để tao ra. Tao về cái khu mà đợt ai ta, đợt Lester nó bàn, đợt Lester nó bàn chiến thuật đây nè. Mấy cái nhiệm vụ lớn lớn là vô trong cái chỗ này nè mày, nhà may hay gì vậy? Nhớ rồi. Đồ má rớt này mày ơi. Yes, come in. Đủ gặp Lâm, Good to see gặp you Lester luôn rồi nè. again. In a while. Yeah, I've never been good at small talk. I don't have many friends. I do sometimes meet people online, and then I arrange to meet them out in the real world, and then I go there, but I hide and I watch them, and I think, wow, now you are experiencing 1% Đồ mắc cướp con Mini of Cooper what này I luôn. felt my entire childhood when I spoke to a girl. Wow. I've never told anyone that before. Feels good to talk. So, I know you've been complaining, but you weren't ready. Now, maybe, just maybe you are ready to do real work. I mean, tao không thấy are mày you trên bản interested? đồ nữa ta. Because Tao đang if vô you are, trong, I have a tao few đang trong nhà things may, tao coming nhận down nhiệm vụ the với mày wire nè. soonish. Hàng If gì? you want, I'll contact you. But don't let me down on this. Em thích hay là yêu còn Putting my chưa neck biết. on the line, and I like my neck. It's my best feature. Đây. Aside from my sparkling conversation. Thôi nói vậy được rồi anh ơi, nói nhiều quá. Đủ má. Rồi nè. Cho mời. Ủa đủ má, vô nói chuyện cái về xong á hả? Đi Gì vậy. vậy? Nhẩm lồn thì sự. Mày tới chưa? Chưa. Đang thành phố nè. Con cặp chưa chơi nhiệm vụ cũ đi. Chơi lại nhiệm vụ cũ đi mẹ ơi. Ok rồi. Lồn mẹ đó. Này là ông trời bắt mình rồi. Nếu thể né tránh rồi. Ủa cái game này đổi qua hệ mét được mày? Gì chứ? Đổi mấy cái nhiệt độ với lại độ đo lường nữa, chuyển về hệ mét được Không mày ơi. gì hả? Ừ. Đo hệ mét thì dễ hình dung. Đụng nó, tao đụng lộn nó chết luôn mày. Quá. Ủa rồi đâu? I just received my order from the factory in Shenzhen. Tới chưa mày, tới chưa? Chưa mày cứ mời đi, mày cứ mời là được. Ok. Đang đi dạo xíu nào. Đang đi cảnh. Normal easy nè. Camera lock. Confirm setting. Auto invite rồi, mời rồi đó. Ok. Ok vô. Tới luôn. Outfit nào cho ngầu xíu để có chết cũng ngầu. Gì mày? Đó, được. Ok vô. Biết đụng mới là mày làm cái gì đây? Ủa là mỗi lần nhiệm vụ nó khác hả? Ok, ngon. Không tùy nữa, có khi giống có khi khác. Lại vô tương thể nữa Let's nè. get you sworn in. Raise your right hand. Kiếp thứ I hai. do solemnly swear that I will support and defend the Constitution of the United States as interpreted by my immediate superiors in the IAA. My duties may include interrogation, phone tapping, suppressing reports, inventing reports, paying bribes, taking bribes, the trafficking of drugs and arms, the misappropriation of funds, and lying to the American people whenever strategically necessary. So help me God. I'll take your silence as an enthusiastic consent.
chỉnh màu giống nhiệm vụ cũ á. Nhiệm vụ cũ hả? Ừ. Ok, để tao lái cho lẹ. Ê, tự nhiên tao biến thành cái gì đâu á? À không không. Đủ nó đem Ê, tự nhiên tao cầm cái gì? Tao cầm cái bình xăng theo nè. Ê, thằng điên xe được ba. Thằng đi xe được phải không? Ừ. Để tao lấy chiếc xe này của lồng này. Để xíu. Về đây. Lấy chiếc naked bike á. Đây em đi phượt rồi. Đây. Đây. Ơi có chiếc xe kìa. Sao? Kế bên. Đừng có gì cướp của con nhỏ. Đủ chiếc này nhìn dáng đẹp nè. Đây. Đây đây. Đừng có đua mày. Vô đồ, mày vô. Vô đây. Vô đây. Vô đây. Đủ má chơi mất chạy đi tắt. Chấp mày đi đường tắt luôn. Đủ má. Đi nhanh chứ ta. Chấp mày đi đường tắt luôn. Chết mẹ ơi, cái này tao đi đường vòng mẹ ơi. Chấp mày đi đường tắt luôn. Tao tới rồi đó. Tới rồi hả? Rồi mình lại phải hack nữa đây. Đây tao hack cho. Mày hai. Đổi vai đi. Ủa vô chưa? Dưới trời nha, tao đủ... Đâu đi ba, đậu về cái video vậy. Cái lâu. Nó vô thẳng rồi. Nó sao chậm dữ ta. Ngồi đây uống trà đập đá đi. Đây view đẹp nè. Ủa má uống trà đập đá đi nha. Lên cái. Đủ má. Đủ má mấy khứa này xài MacBook à. Rồi, vô my computer. Rồi vô gì nữa mày? Ủ Z, ủ gì Brute SE hả? Rồi giờ đến mấy cái chữ màu đỏ enter cái. mấy cái chữ màu đỏ Enter. enter. Enter ngay chữ màu đỏ ba, ngay chữ màu đỏ ngay hàng màu xanh lá của mày á. À ok. Vậy phải không? Ừ đúng rồi đó. Ok. Vô nè. Target. À có cái mấy cái tọa độ là được đúng không? Ừ. Ok. Rồi anh em mình nổ má Good xuống. job. Hey. This data is a smoking gun, and the Duggan's fingerprints are all over it. It doesn't tell us how they're doing what they're doing, but get this. Má cửa Their này heo strike thị and không có yield bình bông, require something không có bình from bông those nữa. clowns at the bureau. I can't tell what it is exactly, but we need to get our hands on it before the Duggans do. Không chi cho đi nữa. Rồi ok. Chuẩn bị nè. Tính ra tao mày đang đứng trước cửa cái tự nhiên mấy lộn nó kêu mình đi lại là We have a couple stops to make. không The rảnh lòng Duggans không? have been given 2 collection points by the Ủa chiếc bureau. xe tao đâu? One is at Bất their bại. HQ, the other is at a seized Ủa, má, đúng xe contraband cấp depot luôn. across town. You can choose what to hit first. Xe tao có một chỗ rồi. Stops while you're en route. Đây. Má thằng lộn rùi lẹ vậy. So, the Bureau agent Rồi, might chết rồi đó. look like it Ở can đây. be infiltrated, but take it from Đây, me, đây. it can. As for the Đây. depot, it's essentially just an evidence room. Điểm A trước, điểm A trước. Alarm, but A đúng that không? shouldn't be a problem. Ok đây. Đây, điểm A trước. Ê, tao cướp được mày chiếc xe này nghĩa. Đâu đâu Chiếc đâu. ô tô nghĩa. Đâu. Đó. Thôi, đây. Hạt lay. Undertaken at some point. Erie or Stevie, Đây. tip of the iceberg. Ê có chiếc ở kìa mà cứu đi. Đi giống nha. Ừ. Đủ
Má anh em mình đi phá án mà độ má. Mẹ Đấy, bộ clip thích gì đi mẹ. Ủa, cái bộ clip dí tao nha. Đủ. Chạy leo lên. Coi tôi mới đâu dí mẹ. Lên. Nhanh. Má đi giải cứu thế giới mà bị 2 sao là sao? Đi ba. Chết mẹ. Bóng đầu à. Đập thẳng vô luôn. Rồi, xuống xe. Chết mẹ tao sắp chết rồi chứ. Chết mẹ. Rồi hồi máu cái để xíu. Má ăn miếng. Chơi. Hồi đang hồi máu. Đủ. Đỉ mẹ nó. Gì quẹo rồi hả? Đỉ mẹ nó thiệt. Đâu rồi. Ok, quay trở lại cuộc chơi. Ê, đợi xíu, xí. Được chơi. Rồi mày lên chở mày tìm đi, tao lo với này cho. Ok. Mấy chỗ nãy, 2 chỗ nãy. Tao vô mày luôn. Ê, còn mấy khoan. Tính lại đi. Khoan. À không, mấy lồn nãy cũng lên bắn mình à. Vô đây. We've been combing through the files we got from Duggan, and there are 2 items at this location. A tablet and some kind of miniature data storage device. See if you can find them. Vô. Rồi ok. Nằm trong đây một cái một. Ê chết mẹ nó bắn. Mẹ nó. Đéo kịp quay qua mày ơi. Chết mẹ game bị lắc rồi sao tao bắn một thằng quại đéo chết mày ơi. Đợi cho nó bắn ra nè. Ê nhưng đổi vị trí đéo còn nằm ở đây nữa mày ơi. Ủa gì hả? À lấy được một cái rồi nha. Ủa chưa? Ủa? Vãi lồn. Nó đổi vị trí này nhiệm vụ mất dạy thì chứ. Bắt tiền chết đĩ mẹ luôn. Lấy được một cái rồi nè. Ok. Tìm tiếp. Nó tạo mày quậy cho mày phải không? Ủa văn phòng đâu. Đủ nó còn uống rượu nữa đĩ mẹ. Thuốc ba. Chơi hút thuốc nè. Chết mẹ hút thuốc bị giảm máu. Đủ mới cho miếng uống đi. Thấm giọng. Tao quá mua mày. Đủ mày. Cho đi. Quá mua mày, để cho mày. Ấy đủ mắt lộn này đứng đợi mình nè. Mẹ tao với nó liền. Ủa thằng lồn này tự nhiên đứng đang bắn. Coi đứng đang bắn nè. Đủ đúng vô tri luôn. Đéo có thằng lồn mà vô tri như đó. Được chưa lấy chưa?
Có chưa, có chưa? Chưa nói hết câu nữa, chết mẹ rồi. Ok, đây di chuyển. Rồi rồi rồi. Hồi máu đã đụng, đợi xíu tôi phải hồi máu chiến khô máu cái chó này. Mấy lộn đứng đây phải không? Mày nó đứng đủ, nó đứng y chang tao vậy nè. Đứng sau lưng. Lụng hết tao bắn chết mẹ luôn. Đây. Đây. Ủa? Đi. Ok. Đây là ok. Ủa má chuẩn bị xuống tác chiến ở dưới nè. Ok. Rồi chuẩn bị lao ra nha. Khoan, để làm sao để đứng tư thế người ta. Má cái xe của tao với mày nãy bị lấy mẹ rồi. Cướp xe đi mày. Nói chết mẹ, nó bắn tao sắp chết rồi, xong end game luôn. Drop rồi hả? Bị drop rồi kìa. Thôi má đi ăn mẹ, má nó bụng rồi. Đi ăn ngoài hả? Ông hỏi chú xuống mới kia xuống cơm. Ok. Rồi nhẹ nhàng, chờ đây. Okay. Tôi đi ăn cái. Ok. Fine. Để chơi đi. Đập thẳng vô luôn. Rồi. Tí này nhiệm vụ mất dạy thì chứ. Nó bảo mày quậy cho mày phải không? Đứng đang bắn. Chẳng bao giờ gặp được đâu người đầu đến với nhau, anh nóng tự than hồng em lạnh trong như gang đồng mình đã có với nhau. Có nhiều lắm. Đủ tao đang bốc. Bốc đầu ở trên núi nè. Budget super. Ê mày vô trong game mày, vô trong đây mày mua súng cũng được nè. Cũ hả?
Ủa gì hả? À lấy được một cái này nha. Ủa chưa? Ủa? Vãi lồn. Nó đổi vị trí này nhiệm vụ mất dạy thì chứ. Bắt tiền chết đĩ mẹ luôn. Lấy được một cái này nè. Ok ok. Tìm tiếp.
So, Jordan, one of the things that you talk about in the book, which is, I think, really wonderful, and I hadn't heard you talk about it a lot before. You've done it in some of your lectures, but it hasn't been the main theme, is sort of the relationship question. You know, how do you maintain romance in your relationship? And as a dude who's been married for almost 13 years at this point, I can say that, you know, it is very, very good advice. I mean, the amount of work that has to go into a relationship to keep a relationship functioning at a high level is tremendous. And that's not what you are sold in the media. What you're sold in the media is, number one, the happily ever after wedding ending. But even that is now hackneyed. Now the idea is that there is no happily ever after, that basically you're a fool if you get married, and that true happiness lies in changing partners on a fairly routine basis. But that's not the case that you make at all. You make the case that happiness is going to lie, and fulfillment, more importantly, is going to lie in the hard work of putting romance into your relationship. And people, I think, when they get into this thing, they don't know how much work it is to even do the sort of thing where you have to plan romance into your life, particularly after you have kids. It's a reality. I had a lot of clinical experience, you know, and I had men in my practice who were very successful, serially sexually active. And it didn't work for them very well. Now, I would say very forthrightly, if I had two men and all other things being equal, one was capable of serial sexual relationships and was attractive enough to manage that, and the other wasn't, that the person who managed to do that is more successful. I believe that. So if you're abstinent because you're incapable, that is not a virtue. But you can't divorce something as miraculous as sexuality from your life. How are you going to do that? Well, you can trivialize it. It's nothing. Well, okay, well, then you have nothing. So good luck with that. You're going to take one of the deepest sources of meaning that's available to you and turn it into nothing. Well, that's its own punishment. Well, so then you integrate it into your life. Well, what do you want for your life? Do you want to be, what is it that you want from sex? Do you want intimacy? Do you want closeness? Do you even want the experience to be of high quality? Do you want the person to pay attention to you? Well, they're going to have to care for you. I mean, lust will get you somewhere, and it's not nothing, but it's by no means everything. And everyone knows this. People are lonely. They need someone to communicate with, and they need someone to tie themselves together with, so their lives make a rope. They need someone to communicate with when times are good and to share their triumphs, and they need someone to share their catastrophes, and they need a framework that's stable so that they can have children. And well, why would you have children? It's like, that's a stupid question. It's like, well, what else are you going to do? You know, I mean, there aren't that many things that make up your life. And intimate relationships, that's 20% of your life, or 30% of your life. Children, that's 20% of your life. Now, you can get away with neither of those, but you better have a walloping career or a tremendous aptitude at something creative and remarkable. And maybe you can do that. Maybe that'll be enough for you. But I've seen that unidimensionality work out well, and very, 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 very rarely. So, and you have children because you'll never have the opportunity in your life to have as high quality a relationship with anyone as you could potentially have with your child. So you're going to forego that? Well, you can, but what's left for you then? All this cynicism. You know what? It's aimed against blind obedience. It's like, fair enough, okay? So I would take a cynic over someone who's blindly obedient any day, especially a cynic who was once blindly obedient, because at least then they had managed that. But if you're really cynical, you move past cynicism. You doubt your doubts, and you start to notice, and then you engage in your life. And so young people are being sold a shoddy bill of goods. Even if you're successful at what you pursue, say serial sexual satisfaction, Tinder, you're a hot Tinder item. It's like, well, if you're a male and you're attractive and you have an endless array of willing females, it's a gateway to psychopathy as far as I'm concerned.
because you have to divorce your sexuality from the humanity of the people that you're engaged with sexually. Well, all that's going to do is make you hard and bitter. And I wouldn't recommend it. So, and it's not casual moralizing. You know, I'm not suggesting that naive abstinence is the right solution. But we're not doing a good job, Ben, of communicating the fundamental values of life to our young people. I got a story to tell you, man. I talked to this woman this week, Yeon Mi Park, and she wrote a book called In Order to Live. She's an escapee from North Korea. And like, she had quite the life, man. Like, starvation, then slavery. That kind of sums up her life. She had to sell her own mother, whom she loved. I mean, you just think about that for like 15 minutes and see where it gets you. And she was literally a slave in China. And she struggled through all that, ended up in South Korea and went to a South Korean university. She did all her education in 1 year. Elementary, junior high, and high school in 1 year. Passed the GED and got into a competitive South Korean university. It's like, this is quite the girl. And her book, it wraps up in 2015. So I asked her about what's happened in recent years. She went to Columbia University. So imagine this girl struggles out of North Korea and slavery and pursues her education and gets to go to an Ivy League school in New York. It's like the pinnacle of her ambition. She was drastically affected by George Orwell's Animal Farm when she was in South Korea. It's one of the first classic books she read, and that's what made her decide to write and to speak. So she can understand the value of the humanities like virtually no one else can. She went to Columbia. I said, well, how was that? She said, it was a complete waste of time and money. And I said, well, wait a second. You can't really mean that. Surely, in your 4 years studying humanities at Columbia, you must have had one professor or one course that spoke to you, you know, the way that the books that you were reading spoke to you, that the person made the attempt to push past the limitations of the institution and mentored you. She mentioned one human biology class where she learned about evolution, but said that that was all twisted by political correctness near the end. And that was all she could muster up for 4 years of. She said that she felt just about as stymied in her freedom of speech at Columbia University studying humanities as she did in bloody North Korea. That's what we're doing to our young people. It's so appalling, so appalling. There's so much that people can be offered, this richness of the past, so much that's desperately necessary. This isn't optional. The idea that man does not live by bread alone. That's not religious claptrap. Thank you for tuning in to the Daily Wire, one of the fastest growing conservative media outlets in the country. If you enjoyed this video, be sure to give it a like and subscribe to our YouTube channel so you don't miss out on any of our content. There's a crocodile with a clock in its stomach chasing you, and it could easily turn you into a tyrant. It can turn you into a tyrant or a cowering victim or a hero. Those are the options fundamentally. So, and that's the Gorgon looking at her own, the Medusa looking at her own reflection, you know, Mother Nature with the head full of snakes, you know, a terrifying vision. And that's actually to some degree an archetype that men get confused with women. And, you know, that's the witchy part of women, and that's the part that's attractive, but rejecting. And so many men are petrified by women. They won't approach them at all. They have no idea how to talk to them. They're just petrified into immobility. And that's way more common than you think. And so that breeds resentment like you wouldn't believe, you know. So, Jordan, one of the things that you talk about in the book, which is what exactly is the problem with casual relationships, and how are you supposed to find
you doing tonight, Dr. Peterson? Not Incredibly- too bad. Pretty good questions so Good. far. Little on the brutal side, I might say, but I'm that's incredibly good. nervous to talk in front of you because you've got to be one of the most formidable people that I've ever heard of or ever listened to or ever seen. So my question is, again, you're one of the best communicators that I've ever listened to. If I could be half as good at you or at communicating as you are, I would be set. How can I teach myself to do that? Practice. You know, really, like, well, there's a couple of things. It helps to read a lot. It really helps to write. So if you want to make yourself articulate, which is a very good idea, then not only should you read, but you should write down what you think. And if you can do that a little bit every day, 15 minutes, maybe you could steal 15 minutes and do it every day. But if you do that for 10 years, you really straighten out your thinking. If you're going to speak effectively, you have to know way more than you're talking about. You know, so if you have to know way more than you're getting lectures at university, because they'll do a lecture on a topic, but they only know as much as they're saying in the lecture, and they get kind of stuck to their notes because of it. But you want to know 10 times as much as you are saying in the lecture, and then you can specify a stepping path through it and elaborate with the other things that you know. But to do that, you have to do a lot of reading. But you also have to do a lot of reading because that's where the synthesizing comes. So that's on the input side. And then on the output side, well, there's some techniques, let's say, is like if you're speaking in front of a group, you are not delivering a talk to a group. That's not what you're doing. The talk isn't a packaged thing that you present to a group. There isn't a group. There's a bunch of individuals, and you talk to them. So when I talk to a group, I always talk to people one at a time. And that makes it easier too, because you know how to talk to a person. It's like, can you talk to 1,000 people? Well, probably not, because it's too intimidating. But there isn't 1,000 people there. There's 1,000 individuals. And so you just look at an individual and you say something, and you can tell if they're engaged. They look confused, or they look interested, or they look angry, or they look bored, or maybe they're asleep, in which case you look at someone else. And they give you feedback about how you're doing. And so one thing is to have something to say, yeah, but the next thing is pay attention to who you're talking to. Because unless you're very badly socialized, and that seems unlikely in your case, because you present yourself at least moderately well, and well, I mean, I don't know you very well, but on first sight, you're doing fine. So the probability that if you pay attention to the individuals that you're talking to, that your natural wealth of social skill will manifest itself is extremely high. And so you don't deliver a talk to an audience. That's a really bad way of thinking about it. You're actually engaged in a conversation with an audience. Even if they're not talking, they're nodding and shifting position and looking like this, and you can pull all that in and use it to govern the level at which you're addressing the entire audience. So the last thing I would say is, well, having the aim to be a good communicator is a good start. And you think, well, I could buttress that to some degree. Well, there isn't anything that you can possibly, this is the whole point of a liberal education, there isn't anything that you can possibly do that makes you more competent in everything you do than to learn how to communicate. I don't care if you're going to be a carpenter. I mean, being a carpenter, by the way, is very difficult, especially if you're a good carpenter. But if you're good at communicating as a carpenter, you're like 10 times better as a carpenter. So, and this is something that the liberal arts colleges, I think, I don't know if they've forgotten it, but they don't do a very good job of marketing. It's like, well, what's the use of a bachelor's degree, a Bachelor of Arts? It's like, well, you can think, you can write, you can speak, you've read something. It's like the economic value of that is incalculable. The people that I've watched in my life who've been spectacularly successful they have skills. Clearly, that's a minimum precondition. But they're also very, very good at articulating themselves. And so whenever they negotiate, they're successful.
Well, that's kind of like the definition of success in life, right? You negotiate and it doesn't mean you win. Because if you're a good negotiator, if you're a really good negotiator, everybody walks away from the negotiation thrilled. And so then people line up to do things with you. So, and that's all dependent on your ability to communicate. So, practice. Thank you very much. What could you do to improve yourself? Well, let's step one step backwards. The first question might be, why should you even bother improving yourself? And I think the answer to that is something like, so you don't suffer any more stupidly than you have to. And maybe so others don't have to either. It's something like that. You know, like there's a real injunction at the bottom of it. It's not some casual self-help doctrine. It's that if you don't organize yourself properly, you'll pay for it, and in a big way, and so will the people around you. Now, and you could say, well, I don't care about that, but that's actually not true. You actually do care about that, because if you're in pain, you will care about it. And so you do care about it, even if it's just that negative way, you know. It's very rare that you can find someone who's in excruciating pain who would ever say, well, it would be no better if I was out of this. It's sort of pain is one of those things that brings the idea that it would be better if it didn't exist along with it. It's incontrovertible. So you get your act together so that there isn't any more stupid pain around you than necessary. Well, so then the question might be, well, how would you go about getting your act together? And the answer to that, and this is a phenomenological idea too, it's something like, look around for something that bothers you and see if you can fix it. So now you think, well, let's say you go into you can do this in a room. It's quite fun to do it just when you're sitting in a room, like a room, maybe your bedroom. You can sit there and just sort of meditate on it and think, okay, if I wanted to spend 10 minutes making this room better, what would I have to do? And you have to ask yourself that, right? It's not a command, it's like a genuine question. And things will pop out in the room that you know, like there's a stack of papers over there that's kind of bugging you, and you know that maybe little order there would be a good thing, and you know there's some rubbish behind your computer monitor that you haven't attended to for like 6 months, and the room would be slightly better if it was a little less dusty and the cables weren't all tangled up the same way. And like if you allow yourself just to consider the expanse in which you exist at that moment, there'll be all sorts of things that'll pop out in it that you could just fix. And you know, I might say, well, if you were coming to see me for psychotherapy, the easiest thing for us to do first would just be to get you to organize your room. You think, well, is that psychotherapy? And the answer is, well, it depends on how you conceive the limits of your being. And I would say, start where you can start. You know, if something announces itself to you, which is a strange way of thinking about it, as in need of repair, that you could repair, then hey, fix it. You fix 100 things like that, your life will be a lot different. Now, I often tell people too, fix the things you repeat every day, because people tend to think of those as trivial, right? You get up, you brush your teeth, you have your breakfast, you know, you have your routines that you go through every day. Well, those probably constitute 50% of your life. And people think, well, they're mundane, I don't need to pay attention to them. It's like, no, that's exactly wrong. The things you do every day, those are the most important things you do. Hands down. All you have to do is do the arithmetic. You figure it out right away. So 100 adjustments to your broader domain of being, and there's a lot less rubbish around and a lot fewer traps for you to step into. And so that's in keeping with Jung's idea about erasing once you've got your mind and your emotions together, and once you're acting that out, then you can extend what you're willing to consider yourself and start fixing up the things that are part of your broader extent. Now, sometimes you don't know how to do that. So you might say, imagine you're walking down Bloor Street and there's this guy who's like alcoholic and schizophrenic and has been on the streets for 10 years. He sort of stumbles towards you and, you know, incoherently mutters something. That's a problem. And it would be good if you could fix it, but you haven't got a clue about how to fix that. You just walk around that and go find something that you could fix, because if you muck about in that, not only is it unlikely that you'll help that person, it's very likely that you'll get hurt yourself. So, you know, just because
while you're experiencing things announce themselves as in need of repair doesn't mean that it's you right then and there that should repair them. You have to have some humility. You know, you don't walk up to a helicopter that isn't working and just start tinkering away with it. You have to stay within your domain of competence. But most of the time, if people look at their lives, you know, it's a very interesting thing to do. I like the idea of the room, because you can do that at the drop of a hat. You know, you go back to where you live and sit down and think, okay, I'm going to make this place better for half an hour. What should I do? And you have to ask, and things will just pop up like mad. And it's partly because your mind is a very strange thing. As soon as you give it a name, a genuine name. How you doing tonight, Dr. Peterson? Not too bad. Pretty good question so Good. far. Little on the Look, let's say you're socially anxious. Okay, so what happens when you're socially anxious? You go to a party, your heart's beating. Why? The party is a monster. Why? Because it's judging you. And it's judging you, it's putting you low down the dominance hierarchy, because that's what a negative judgment is. And that interferes with your sexual success. And that means that you're being harshly evaluated by nature itself. Right? So you are confronting the dragon of chaos when you go into the social situation. And so what do? You're like this, right? You hunch over, and that's low dominance. I'm no threat. It's like, well, that's not going to get you very far. You know, but that's a logical thing to do in the face of a tyrant. So I'm no threat. You know, you look at the king and you're dead. I'm no threat. I'm hunched over. And then what's happening internally? What are people thinking about me? What are people thinking about me? Am I looking stupid? Am I looking foolish? Geez, I'm awkward. I hate being here. Man, I'm sweating too much. It's all internalized, right? It's all self-focused. The eye isn't working. What do you tell people? Don't stop thinking about yourself, because you can't. It's like, don't think of a white elephant. White elephant, white elephant, white elephant. You can't tell someone to stop thinking about something because they get caught in a loop. What you do with socially anxious people is you say, look at other people. Look at them, right? Why? Because if you look at them, you can tell what they're thinking. And then unless you're terribly socialized, and some people are. Some people have no social skills, and so the reason they can't go to a party is because they don't even know how to introduce themselves. Like no one ever taught them how to behave. And so they're really good candidates for behavior therapy, because you walk them through the process of how you actually manifest the procedures that are associated with social acceptability. But most people aren't like that. They have the ability. So if they're really introverted and high in neuroticism, they can usually talk quite well to someone one-on-one. Why? Because they look at them. Well, if I look at you, it's another thing to do if you're ever speaking to a group of people. Never speak to the group of people. That doesn't exist. You talk to individuals, and then they reflect for you the entire group, because they're all entrained. So you look at one person, they broadcast to you what everyone's thinking, and you know how to talk to one person. So it's easy. So as soon as you focus on the person, not you push your attention outward, use your eye, you push your attention outward, and you start watching. Well, then all your automatic mechanisms kick in, and you stop being awkward. Because if we're talking, and I'm looking here, I don't know what you're going to do next, and I'm going to put disjunctions into they're like bad chords in the melody of our conversation. And the reason is I'm not paying attention. So that's why the eye is the thing at the top of the pyramid. It's like the thing that enables you to win the set of all possible dominance hierarchies is the eye. Pay attention. Pay attention. That's the critical issue. That's why the Egyptians worshipped Horus. That's why Horus was the thing that rescued Osiris from the depths. It's the capacity to pay attention. What do you pay attention to most? What your right hemisphere signals as anomalous. It attracts your attention. It's like, this isn't going quite right. I'm not looking at that. Wrong. That's what you look at. That's what you look at. What's not going right. Because that's the terrible monster that might eat you, but it's also the place you get all the information. So that's why it's useful to have discussions with your enemies. Because they will tell you things you do not know. And that's such a great thing, because if you don't know them, well, you're not very smart, are you?
You know, there may be a time when you go somewhere that's the thing you need to know. And maybe your enemy will tell you why you're such a fool, you know, and a bunch of other things that aren't true too. But even one thing that's accurate, it's like, yeah, thanks very much, man, maybe I'll do some work on that and I won't have to carry that forward. So, and then that's part of the reason again why the terrible predator, it's always the terrible predator that has the gold. It's like, it's the person who delivers the message you do not want to hear. So it's rough, but it doesn't matter, life is rough. To move forward, you know, I mean, I've dealt with lots of people who have anxiety disorders, you know, and one thing about people who have anxiety disorders is they are not mysterious to me. I understand, it's no problem for me to understand why people have anxiety disorders, or why they're depressed, or why they have substance use problems. The mystery to me is always why people don't have all of those things at once, because everybody has a reason to be anxious. In fact, we have the ultimate reason to be anxious because we know that we're vulnerable and we know that we're going to die. And how you cannot be anxious under those circumstances is a great mystery. It's a massive mystery. And the same thing applies with regards to depression. And then the same thing applies to some degree with regards to drug and alcohol abuse. As I said last week, there's plenty of reasons to drown your consciousness in alcohol, that's for sure. We could refer to the aforementioned anxiety and depression, not least. And so, and the sorts of drugs that people are prone to take are chemicals that take the affective edge off the tragedy of life. So back to the issue of fear. I mean, Abraham is self-conscious, that's what this commentary says, but the thing is he moves forward despite that. He's self-conscious and he knows the danger, but he moves forward despite that. And that's actually the appropriate response in the face of actual non-naive understanding of what constitutes life. Like if you're naive and you move forward, it's like, well, what the hell do you know? You know, there's no courage in naivety because you don't know what there is to stop you. You don't know what dangers you might apprehend, but to be aware of what it is that your problem is. So to be alert existentially, let's say, or to be fully self-conscious means that you're perfectly aware of your limitations and how you might be hurt. And then to make the decision to move forward into the unknown and the land of the stranger. Anyways, I would say that's one of the secrets to a good life. And I can say that really without fear of contradiction, I would say, because the clinical literature on this is very, very, very clear. What you do with people who are afraid, and to some degree depressed, but certainly anxious, is you lay out what they're anxious about, first of all, in detail. What is it that you're afraid of? What might happen? And then you decompose it into small problems, hypothetically manageable problems, and then you have the person expose themselves to the thing that they're afraid of, and what happens isn't that they get less afraid. That isn't what the clinical literature indicates exactly. What happens instead is they get braver. And that's not the same thing, right? Because if you get less afraid, it's like, well, the world isn't as dangerous as I thought it was, you know, silly me. If you get braver, that's not what happens. What happens is, yeah, the damn world's just as dangerous as I thought, or maybe it's even more dangerous than I thought, but it turns out that there's something in me that responds to taking that on as a voluntary challenge and grows and thrives as a consequence. And there's no doubt about this. Even the psychophysiological findings are quite clear. If you impose a stressor on two groups of people, and on one group the stressor is imposed involuntarily, and on the other group the stressor is picked up voluntarily, the people who pick up the stressor voluntarily use a whole different psychophysiological system to deal with it. They use the system that's associated with approach and challenge, and not the system that's associated with defensive aggression and withdrawal. And the system that is associated with challenge is much more associated with positive emotion and much less associated with negative emotion. It's also much less hard on you because the defensive posturing system, the prey animal system, man, when that thing kicks in, it's all systems are go for you, you know. The gas is pushed down to the pedals pushed down to the metal and the brakes are on. You're using future resources that you could be storing for future time right now in the present to ready yourself for emergency. So there's nothing simple or trivial at all about the idea of being called to move forthrightly forward into the strange and the unknown. And there's a real adventure that's associated with that, right? So that's an exciting thing, which is part of the reason why people travel. And then also to see yourself as the sort of creature that can do that, is willing to do that on a habitual basis, is also the right kind of tonic for, I hate this word, for your self-esteem.
You know, because the self-esteem has nothing to do with feeling good about yourself. As I already mentioned, there isn't necessarily a reason why a priori you should just feel good about yourself. But if you can view yourself acting in a courageous and forthright manner and encountering the world and trying to improve your lot and taking risks, you know, in a non-naive way, well, then you have something that you can comfort yourself with at night when you're wondering what the whole damn point of your futile and miserable life. And that's necessary because it's often the case that you wake up at 4 in the morning, or at least sometimes the case that you wake up at 4 in the morning when things haven't been going that well and wonder just what the hell the point is of your futile and miserable life. You have to have something real to set against that. It can't be just rationalizations about how, you know, you're a valuable person among others, even though that's true. That's not good enough. You need something that's more realistic to set against that. And observing courage in yourself is definitely one of the things that can help you sleep soundly at night when things are destabilized a little bit around you. So. Những chân